Hỡi đồng bào cả nước, tất cả mọi người đều sinh ra có quyền bình đẳng. Nước Việt Nam có quyền hưởng tự do và độc lập. Và sự thật đã thành một nước tự do độc lập. Toàn thể dân tộc Việt Nam quyết đem tất cả tinh thần và lực lượng, tính mạng và của cải để giữ vững quyền tự do độc lập ấy. 1945年9月2号，胡志明在巴亭广场上宣读了越南独立宣言，现代的越南国正式诞生。为纪念这一天，巴亭广场上每天仍会固定在胡志明的陵墓前庄严地举行一场升旗典礼。而这一幕也被越南政治诗人创作成了一首几乎每个越南人都会背的诗，也是今天我想要介绍给各位的核心作品。以下由我用南越口音朗读给大家听。Hôm nay sáng mùng 2 tháng 9, thủ đô hoa vàng nắng Ba Đình, muôn triệu tim chờ chim cũng nín, bỗng vang lên tiếng hát ân tình Hồ Chí Minh.Hồ Chí Minh, người đứng trên đài lặng phút giây, trong đàn con đó vẫy hai tay, cao cao vầng trán ngời đôi mắt, độc lập bây giờ mới thấy đây. Người đọc tuyên ngôn rồi chợt hỏi, đồng bào nghe tôi nói rõ không? Ôi, câu hỏi hơn một lời kêu gọi, rất đơn sơ mà ấm áp bao lòng.Cả muôn triệu một lời đáp, có, như Trường Sơn say gió biển đông. Vâng, bác nói, chúng con nghe rõ, mỗi tiếng người mang nặng non sông. Trời bỗng xanh hơn, nắng chói lòa, ta nhìn lên bác nhìn ta. Bốn phương chắc cũng nhìn ta đó, nước Việt Nam dân chủ cộng hòa.Hôm nay sáng mùng 2 tháng 9, thủ đô hoa vàng nắng Ba Đình, muôn triệu tim chờ chim cũng nín, bỗng vang lên tiếng hát ân tình Hồ Chí Minh, Hồ Chí Minh. Người đứng trên đài lặng phút giây,
trong đàn con đó vẫy hai tay, cao cao vầng trán ngời đôi mắt, độc lập bây giờ mới thấy đây. Người đọc tuyên ngôn rồi chợt hỏi, đồng bào nghe tôi nói rõ không? Ôi, câu hỏi hơn một lời kêu gọi, rất đơn sơ mà ấm áp bao lòng. Cả muôn triệu một lời đáp, có. Như Trường Sơn xây gió biển đông. Vâng, bác nói, chúng con nghe rõ, mỗi tiếng người mang nặng non sông. Trời bỗng xanh hơn, nắng chói lòa, ta nhìn lên bác nhìn ta, bốn phương chắc cũng nhìn ta đó, nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.